chương trình. Có lúc nào tốt thì đâu cả. Không phải đâu, cấp điệu đều. Càng nhỏ hơn. Còn nếu cấp điệu của cái giai đoạn nó lại bị thì nó lại ép nó lại quay vòng lại. Chưa được, cấp điệu đều thì nó nhỏ hơn nữa. Tức là cấp rồi nó quay vòng lại, anh hiểu không? Nó là nghiền lại. Này là cấp chưa đều cho nên là nó lại ra vẫn to. Đây à, dòng Ngũ Sơn này, bánh nghiền rác với Việt Nam 2020 này, cấp quá tải. Sẽ là 12 giờ. Là 12 giờ 10 phút đêm. Cấp quá tải liên tục này. Cắt khô này. Cắt tinh này. Cái rác này là ok đúng không? Em nghĩ là không làm sàng to hơn nữa thì nhỏ quá cũng không tốt, tăng năng suất cho nó thoát phôi. Thấy không? Nghiền nó nóng này. Thấy không? Nó không tốt đâu. Chú đề tài của cái máy này này. Máy chạy tạm thời, còn mà biết mai hư thì không biết được. Là kết quả đây ạ. Test máy nghiền 2 tách 2 SH10T, năng suất 17 tấn một giờ. Máy cắt tinh. Đây mà cắt khô này. Máy cắt tinh này. Tổng giám đốc Trình, xi măng Ngũ Sơn. Đây, tài liệu đây. Phó chủ tịch hội đồng quản trị DC. Có kim loại đó. Có miếng kim loại đó. đà này quá lên.
Trần Thị Vũ Thị Trần 3 năm nữa đẩy vào làm chuyên nghiệp đi lý. Ra lắm. Cho bạn ép đi không? Đây, hệ thống liệu sau khi ra đây rất là nhỏ. Đây, size của nó nhỏ, rất là nhỏ, đồng đều nhỏ, dưới 100 mm, ra không chi cấp luôn. Năng suất này cắt tinh nó phải lên 10 tấn giờ. Bằng tải nhập ít bên kia. Hệ thống cắt rác high-tech lớn nhất 2020. Đây là cắt tinh đây, rác già rất là nhỏ. Tổng giám đốc Vũ Sơn. Đây, báo cáo với chính ủy nhà máy, đây là anh Trình nhá, chủ đề tài của cái máy này này. Máy chạy tạm thời, còn mà biết mai hư thì không biết được. Đây kết quả đây ạ. Đây chưa? Là được 50. Cái này ngon. Nhiều, nhiệt độ cao nó cháy cả. Làm vào nó mới dễ cháy thôi. Nó êm nữa nhỉ? Êm chứ, này như lần nào. Đây cắt rác của xi măng Vũ Sơn Hà Nam. Rác ra đều đặn quá nhiều. Trần Thị Vũ ra áo bạt này. Đây là ngủ giờ đêm nhá. Đây, ngủ giờ kém 20.
làm cho tổng công ty xi măng Việt Nam. Vận hành dư năng suất là gấp đôi, 5 tấn thì chạy được 17 tấn thô, và tinh là khí 4 tấn cũng chạy được 8 tấn giờ. Hai tên Việt Nam đua đánh khí mất chất. Đây chỉ Nga nhá. Hai từ kém. Đây test xi măng Phúc Sơn này. Giá ra rất là nhỏ, khí 4 tấn 5 giờ. Đây. Giá chạy ra rất là nhỏ. Đã tiêu chuẩn nó lo rồi. Đây, ok rồi. Đấy, nhìn thấy không? Ra đi địa này, không biển cắp lò này. Đây là hệ thống máy cắt rác lớn nhất Việt Nam năm 2020 tại Tổng công ty xi măng Việt Nam, xi măng Phúc Sơn. Đây là bác cắt thô, năng suất tí 5 tấn mà chạy đến 17 tấn maximum. Tách từ rồi, và đây là marketing. Đây chúng ta thấy marketing không? Marketing ra, đây là thô rồi, tinh đây. Chúng ta thấy đây này, liệu băng tải ra này. Đó, 300 mét băng tải. Đây chúng ta sẽ nhìn kích thước tiêu chuẩn đốt lò này, rất là nhỏ, nhỏ hơn 100 mm. Đó, đây nữa là gì ạ? Đây, rất là nhỏ. Đây là trong điều khiển này, dòng mẹ chạy rất là thấp, cô nào đấy vẫn 80 với 90 ampere thôi. Đấy, ra về này. Bàn ép này, bàn ép này xuống này. Hệ thống cắt rác lớn nhất Việt Nam, cắt rác lớn nhất Việt Nam 2020 tại Tổng công ty xi măng Việt Nam, xi măng Phúc Sơn. Đây mà cắt thô này, marketing này. Đó, chúng ta thấy không? Hệ thống điều khiển VOC này. Đây, rác ra đây, rất nhỏ. Đây, thấy không?